just like the oldest one. Yes, everybody sure this is the oldest one. And the first surviving epic written in the English language. Okay. But it's not set in England, it's set in Denmark. And the most important work I want you to remember is the Beowulf. Beowulf. Have you ever heard of this? Beowulf? Các bạn có bao giờ nghe về Beowulf không? This one? No, Everyone? haven't. No, I haven't. Haven't. You haven't? Okay. So from this moment on, if somebody asks you, okay, what is the most important work in this period? You have to tell me that is Beowulf. And what is Beowulf about? That is a story about like a king of the Danes, okay? A king of the Danes. His name is Throga. Okay, let me show you this one. Yes, Beowulf. This is the first epic written in English, but the setting is not England, the setting in Denmark, and it has 3,182 verses, and that is about the fight between the king of the Danes and Crandall. Crandall is a creature, okay, and the creature here wants to destroy, the just like the country of this king, and Beowulf is a hero, okay, who help the king protect his country against this creature, which is Crandall. Okay, so Beowulf, okay, that's it. So for the Old English, I just want you to remember the first epic here, that is Beowulf. Is it okay? Đó, tức là trong cái Old English period, cô chỉ cần các bạn nhớ một cái một thôi, đó là Beowulf, okay, Beowulf. Được chưa? Đó là câu chuyện giữa một tức là câu chuyện đấu tranh để bảo vệ một cái vương quốc, mà cái vương quốc này thực ra nó không phải ở England, mà cái câu chuyện nó đang ở setting ở Denmark. Ok, và cái vua này là Throga là bị cái vương quốc của Throga bị tấn công bởi một cái creature, một cái sinh vật ha. Thật là sinh vật không nói nữa, monster luôn á, một cái quái vật tên là Crandall, và cái người giúp đỡ vị vua đó chính là Beowulf. Ok, thì tóm lại là nó có rất là nhiều tình tiết xảy ra trong câu chuyện, nhưng mà bạn cứ nhớ lại cho cô là Beowulf là người giúp cái king này protect his empire, và Crandall là cái creature. Ok, và cuối cùng thì Beowulf cũng chết luôn. Ok, và Crandall cũng chết luôn. Ok, nó vậy đó, nó là epic, nó là cái tiếng Việt thì mình sẽ có cái dạng tương tự, đó là sử thi đó các bạn ha. Và cái đây chính là the very first epic written in English, nhưng mà cái setting không phải là in England mà là setting in Denmark. Okay, so that's all about the Old English period. Okay, so the next one. All right, the next one. Okay, I want you to speak up. I don't want you to send me the message because it takes time for me to read that. Okay, let's move on to the Middle English literature. Middle English literature. Yes, in terms of Middle English literature, I will tell there are three key elements regarding to drama, poetry, and prose. In respect of drama, there are two major types. The first one is lyrical or mystery plays. This performed by Talgars graph creation, and the second type is morality plays, which they played by related to some abstract concepts like health, death, and sin. Moves to poetry. There were two famous poems. The first one is, I don't know how to pronounce his name correctly. Okay, so thank you for your sharing. For the Middle English literature, I just want you to pay your attention to the two main types of drama. Okay, the first one is a miracle or mystery plays,
and they are about like religion, okay, and they are performed by town guild, okay, town guilds, craft associations of a religious kind. And the second one is the morality plays. They are about some abstract stuff like health, death, sin, and showed the fate of the single human person, and they are played by traveling companies. Okay, so let me show you the picture here. This is a picture of a miracle play. Okay, so you can see we have a cross here. So the plays here usually about religious stuff and done by town guilds. Okay, and the other one is morality play. They're about health, death, and some abstract stuff here by traveling companies. Ở đây không phải là công ty đâu nha các bạn. Traveling companies có nghĩa là những cái bạn hồi xưa là mình không có cái kiểu là những cái đội mà nó đi hát gọi là lưu động á, thì cái đó gọi là traveling companies ha, chứ không phải là công ty du lịch đâu nha. Hồi đó chưa có gì du lịch nha các bạn nha. Ok, thì các bạn chỉ cần nhớ cho cô là trong cái phần mà Middle English Literature, bạn chỉ cần nhớ về drama, nó sẽ có hai loại: miracle và morality. Miracle by town guilds and the other one by traveling companies, and the topics are different. For miracle, they focus on religion, which is Christian, and for morality, they focus on abstraction. Okay, like some topic like health, like death, like sin, and performed, played by traveling companies. Được chưa? Thì các bạn nhớ ha, trong cái thời này thì cái drama nó lại nổi lên. Ok, rồi tiếp theo, let's move on to Elizabethan. What troops in charge of this? Can you tell me the highlight stuff here? That is the one by Khánh Linh, Thị, Bảo Linh, Bảo Ly, Quy Phan, Thị Vi. Yes. Hello. Yes, Miss. So I will be charged of present this period. So during the Elizabeth era, I would like to emphasize that most of the literary works were inspired by the humanism, and during this period there are three types of literary works. They are drama, poetry, and prose. And in the drama we have short plays first time came into existence, and also the appearance of the groups, the profession groups. They perform the professional plays written by many famous playwrights. And we also have the playwrights really well known first until today is William Shakespeare. And about the poetry, it's also it were common but not important as the drama. And also we would like to mention two famous poets. They are Sir Philip Sidney and Edmund Spenser. Okay. And the last one about the prose, they are the appearance of translation works by Sir Thomas North. And also this periods have the beginning of English novel. For example, the first works was about Lily Ilfus. I'm sorry, I cannot pronounce. Okay, thank you. That's enough. And I just want to wrap up here. In the Elizabethan period, I want you to remember the three main forms of the poetry, because we're gonna learn about the sonnets. Okay, so I want you to look at the three main forms here. We have the first one, the lyric, the second one, the sonnet, and the last one we have the narrative. So what is the difference? What are the differences among the three here? Let me tell you later.
And when it comes to the prose, you have to remember what does it mean by humanism. Okay, so no, this one, not this. Yes, let's look at humanism. Okay, in the humanism, you believe that man is the source of value of the world, and that's it. Okay, the value of the world comes from man. So when you approach, you like when you read a kind of fiction or poem, and in the poem or a fiction, you found that the author want to say man is the source of value of the world. So that one follow the humanism. Okay, and the other one, you can see this one is the William Shakespeare, the very famous ones in this period. So yes, from this moment on, when somebody asks you, what is the period William Shakespeare belonged to? So you have to say Elizabethan, all right? And poetry, let's look at the 3 forms here. We have lyric. Can you guess what does it mean by lyric? What does it mean by lyric? We have 3 forms of poems. The first one is a lyric, the second one is a sonnet, and the last one is the narrative poetry. So the lyric, that is a type that express personal emotions in a song-like style. Song-like style. You know, lyrics, they sound like a song. So if a poem sounds like a song, that one is called lyric. And the sonnet, that is a 14-line poem. In that poem, you have 14 lines, okay? But you might have different patterns of rhyme. It depends on what type of sonnet that is. If that one is by Shakespeare, so we say Shakespeare sonnets. But we do have the one from Italy that write Petrarchan, and I will tell you the rules later. But I just want you to talk to you that sonnet is a 14-line poem with specific way to rhyme, okay? And the last one, narrative poetry, that is a poem that tells a story, and that's it, okay? So far so good, everyone. So far so good. So in this period, I want you to remember the humanism, which is about like the value of the word. And where is that value from? That's from human being. And the poetry, 3 forms. The first one is a lyric, the one with the song-like style. The sonnet, we have 14 lines in a poem. And narrative poetry, you have the poem with story conveyed. Okay, is it okay, everyone? Yes. Hello, are you okay with this? Yes, it's okay. Wait, can you give us the Vietnamese term of the sonnet? Sonnet là mình không có cái tên Việt Nam luôn á, mình đó là tên sonnet luôn á. Oh, okay. Okay, let me check to see whether do we have Vietnamese equivalent for that. Sonnet nó nói là thơ sonnet. Okay, thật ra cái thơ này á là nếu cho những các bạn không nghe được, đó là cái bài sonnet là một cái bài mà nó có 14 dòng nha, có 14 lines và nó sẽ có cái cách gieo vần khác nhau tùy thuộc là cái thơ sonnet đó nó là style của Anh hay nó là style của Ý. Style của Anh thì nó là vở Shakespeare đó, cho nên cô mới nói là tại sao bạn cần phải biết Shakespeare. Bạn có thể không nhớ người yêu, không nhớ gọi là crush, không nhớ cô luôn, nhưng mà làm ơn nhớ Shakespeare nha, tại vì Shakespeare là cái người đã sáng tạo ra cái sonnet, một cái rất là symbol trong cái English literature, đặc biệt là trong cái thời Elizabethan, đó là Shakespearean sonnet. Và một người nữa đến từ Ý đó là Petrarchan sonnet, được chưa? Thì hôm nay mình không có thời gian để mình học về sonnet gieo vần làm sao đâu, thì hôm sau mình sẽ học về sonnet, ok? Cái bữa sau khi mình xong fiction đó, thì nếu mà ai cảm thấy là mình có cái tâm hồn nghệ thuật đủ lớn á, thì mình có thể mình viết một bài sonnet tặng cô và tặng các bạn hay tặng crush, đó là tùy các bạn ha. Vậy ha, nếu mà bạn có thể viết một bài sonnet thì bạn có thể có được bonus từ cô, ok? Tại vì bạn talented, ok, so you deserve a bonus, được chưa? Rồi lyric là cái thể thơ mà nó giống như hát vậy đó, thì nó sẽ gọi là lyric. Sonnet thì cô vừa mới nói. Và narrative, các bạn ai cũng biết narrative rồi, nó là mô tả, có nghĩa là in the poem you have a story, that is called narrative poetry.
Okay, so the next one we have like the restoration. Right, cái nhóm restoration. Let's tell me, what do you learn from this? Hello? As I remember, that is from Reform Mai sang Trinh. Yes. Okay, it took us a while to decide which one to focus on. So, as you know, poetry is always a famous genre of literature that stands the test of time. So I would like to focus on poetry. Okay, that's what I want you to focus. You're on the right track. Okay, let's tell me. Okay, so during this period, poetry was divided into two types, epic poetry and the lyrical poetry. So let's take a look at the epic poetry, which was developed by John Milton, who had written like two excellent works, which was let me see, Paradise. Sorry. Okay, that's fine. Paradise Lost, I guess. And in terms of the lyrical poetry, it is okay. So it was divided into two trains that were metaphysical poetry and neoclassical poetry. Excellent. So what is the difference between the two trends here? Okay, so let me help you, Sang. Okay, Sang and Trip have done a great work because you know what to focus on. So I want you guys to look at the lyrical poetry, and we do have two trends here. The first one is metaphysical and the second one is neophysical. I'm sorry, classical. Metaphysical, in Vietnamese we call that siêu hình. Okay, so in metaphysical they use far-fetched metaphors and images called conceits. Ok, các bạn biết siêu hình đúng không? Siêu hình là nó sẽ là abstract và người ta sẽ dùng metaphors. Các bạn biết metaphors đúng không? Là ẩn dụ á. Nhưng mà những cái ẩn dụ này nó lại far-fetched nữa. Far-fetched có nghĩa là hard to believe. Tức là những cái ẩn dụ rất là khó hiểu á, thì đó gọi là metaphysical. Bạn nghe siêu hình nó là cái gì đó abstract thì bạn hiểu được giùm cô là vậy ha. Còn cái neoclassical sẽ là restrained in language. Ok, tức là nó focus vào cái language và nó strong syntactically. That's closeness in grammar. Bạn cứ tưởng tượng nếu metaphysical thì nó vượt ra cái barrier của language, nó focus vào images, nó focus vào metaphors. Thì neoclassical nó lại ngược lại, nó chỉ constraint trong cái language mà thôi, và nó sẽ closely knit to the grammar. Understand? Rồi thì cô sẽ show một cái đây, các bạn sẽ nhìn thấy ha. Metaphysical là daring colloquial or far-fetched metaphors. Plus means more abstract. And neoclassical restrained in language, preciseness and brevity. Ok, thì bạn nên nhớ cho cô hai cái trend trong cái thời restoration là neoclassical và metaphysical. Ok, rồi, let's move on to the next part. This is like wait. Okay, restoration. Which group in charge of this? Is that which group in charge of this? Hello? No. This one belongs to the same one, so I'll move on. Cái này cũng là trong cái nãy luôn các bạn. Okay, this one. This is a period of novelty, change, and revelation rather than of great writing and literature from the head, not the heart. Okay, you understand this? From the head, not the heart. Nghĩa là sao ta? From the head, not the heart. Hả? Từ lý trí chứ không từ con tim. Yes, that's it. From the head, that means they pay more attention than they pay more attention to something logical rather than something emotional.
Okay, so that's just like the feature of the literature in this period. Tại sao nó lại như vậy? Tại vì nó được diễn ra trong cái thời kỳ lịch sử là restoration of monarchy, có sự gọi là sự hồi phục của gọi là đế chế, gọi là monarchy là cái thời mà có vua chúa đó, cái thời mà vua là có cái quyền lực absolute. Thì trong cái thời điểm này là nó đang có là restoration of monarchy. Okay, monarchy là king và queen là những người có cái absolute power. Mình sẽ không có cái parliament ha. Parliament là bị ignore trong cái thời này, cho nên là cái literature nó focus vào the head, tức là something logical, something makes sense rather than something emotional. Thì các bạn cần nhớ cái literature trong trường hợp này là trong cái phase này. Next one, romantic. What team in charge of this? What team is that? Okay, who is you? Hồng Ngọc, yeah, right? Yeah. What do you learn? Okay. What are they? So that is different from the previous period, right? Okay, from the previous activity period, we have from the head, not the heart. But here we have just like something opposite. Okay, now thank you. Now, so in this period, I want you to look at the poetry. We have two generations, okay? Two generations of romantics. The first one is a conservative. I guess you can guess, okay? Conservative, that means you reject the progress in society and economy. You turn away from the ideas of the Enlightenment toward the ideas of feudal past and medieval attitudes. Thì bạn nhìn cái tên bạn cũng biết là đây là chủ nghĩa bảo thủ, đúng không? Có nghĩa là nó sẽ keep looking backwards, đúng không? Nó sẽ là nhìn về hồi tưởng, chủ nghĩa này nó sẽ hồi tưởng về cái thời phong kiến, về cái thời medieval attitudes hơn là hướng tới những cái advancement hiện tại. Và cái opposite với conservative thì chắc chắn nó sẽ là progressive. Okay, thì các bạn thấy ha, nó longing for a better present and a wonderful future, little interest in past, only mindful of the present. So there are two generations in poetry in this romantic period. And yes, I want to focus on this, the Romanticism. English Romanticism, it doesn't mean, it's not just something about love, romantic relationships between male and females. Okay, English Romanticism that express the love of nature. Okay, that show the sympathy of the humble common people. So people love to construct a fantastic dreaming world remote in time and place. They can return to the past. They have the sense of melancholy and loneliness, and they have the love of freedom, feeling of rebellion against tyrannical authority. Ok, thì nếu như mà một cái tác phẩm mà nó thể hiện cái ước mơ gọi là remote in time and place, đúng không? Rồi sống trong một cái thế giới gọi là dreaming, và nó thể hiện cái love of nature, nó thể hiện cái sense of melancholy, tức là gì? Tức là cái sự u sầu, loneliness, kiểu buồn vậy đó, thì nó sẽ gọi là English Romanticism, chứ nó không có phải là tình yêu giữa nam và nữ đâu nha. Cái romantic này nó là chủ nghĩa lãng mạn, nó thể hiện tình yêu thiên nhiên, nó thể hiện cái sự đồng cảm với những con người bình thường, common people, nó thể hiện là cái thế giới mộng mơ ha. Thì khi mà bạn đọc một bài thơ
trong cái list của cô gửi thì sẽ có một bài nó thể hiện rất là rõ cái English Romanticism. Thì nó sẽ có cái câu hỏi là tại sao mình xác định cái bài đó là theo cái chủ nghĩa Romanticism. Thì bạn lúc này bạn sẽ dựa vào những cái tiêu chí như thế này để bạn nói là nó là theo cái chủ nghĩa Romanticism. Được chưa? Đấy hen. Rồi tiếp theo sẽ là Victorian. Victorian. Which group in charge of Victorian? Which group in charge of Victorian? It's my group. Wang and Phụng, right? Okay. Yeah. So in this age, drama is the highlight of it. So let's talk about it. So can we consider that in this age, drama is comeback, and the high note of this age is domestic melodrama. Got three different kind of drama, which is melodrama, comedy, and burlesque. So what is the difference? Can you explain? According to our group research, I guess comedy is like hài kịch. Burlesque là em thấy nó ghi là vũ nữ đó cô. Đúng, sorry cô. No, that sounds like sarcasm. Okay, like burlesque, that is a type of writing or acting that try to make something serious seem stupid. Ha, tức là cái gì? Nó giống như cái thể trào phúng đúng không cô? Đúng rồi, tức là nó là sarcasm, tức là something serious made stupid. Okay, thì nó là sarcasm đó các bạn, nhưng mà người ta sẽ gọi là burlesque. Okay, còn cái comedy everybody knows that. How about mellow? Phụng. Dạ mellow. Cái đó... What is mellow? Cái đó không biết. Okay. Okay, như là nó quá hả cô? Yeah. Ok, bạn cứ tưởng tượng ha, mellow là lố. Mellow là lố. Okay, that is a story or play or film in which the characters show stronger emotions than they actually do. Hiểu không? Lố, kịch lố, nhưng mà thật ra cái này người ta vẫn dịch là mellow luôn. Người ta không có dịch ra tiếng Việt, người ta dùng cái từ mellow luôn. Thì cái mellow nó chính là một cái play, một cái phim hay là một cái story mà trong đó character họ thể hiện cái emotion rất là strong. Okay, stronger than they actually have. Còn comedy thì nó lại các bạn đều biết đúng không? Comedy là kiểu như hài kịch thôi, và burlesque là cái kiểu là make the serious things funny in the purpose of like criticizing. Hiểu không? Tức là comedy á là cười thôi, nhưng mà là cười là để cười. Còn burlesque là cười để gì? Cười để nhớ, cười để thốn. Đó là cái đó là burlesque. Ok. Thì cái phần này bạn chỉ cần nên nhớ cho cô ba cái loại đó là melodrama, comedy and burlesque thôi. Ok, thank you Phụng. And the last one, everybody will come to the end. Okay, that is a very good news for you. Rồi, good news là come to the end, còn bad news là có cái quiz. Okay, 7. Group 7. Group 7, where are you? Yes, it's our group. Come on, Tiên, Long. Yeah. Can you hear me? Yes, I can hear you, but I cannot see you. All right. So when mentioning the 20th century period, people may think of the word modernism. So they also have three main types: drama, poetry, and prose. But our group would love to focus on the poetry and the prose. So in terms of poetry, they have different trends, namely Georgian poetry, Imaginism, modern movement, poems about World War I and leading British poets of the second half of the 20th century. The one that we would love to focus on is the Imaginism, which
tends to attempt to break away with the romantic vagueness and emotionalism of the previous period. And they tend to replace the soft narrative voice with a harder and more condensed imagistic language. Yeah. Similarly, prose also have different trends. One, the imperialist trend. Imperialist, which supports the idea of imperialism. And two, the progressive realistic trend, which displays the contrast between the working class and upper class. Three, sorry, I don't know how to read it. The decadent trend, which focus on decadent trend, which focus on the lonely individualism and sympathy toward human. And the last one, the social realistic trend, which supports the idea of violent revolution to change the social order. Okay, so that's it. Thank you. Yeah, that's it. So everybody, you should focus on the poetry with the three different trends in poetry. The first one is the Georgian poetry. Okay, in the Georgian poetry, we have a series of 5 volumes. Okay, that is the kind of poetry by a group of writers. Okay, and we have 5 volumes published in 1912 and 1922. And the other one we have imagism. Okay, imagism that is harder, more condensed, and they use imagistic language. And this is different from the ones in Romantic and Victorian verse. Okay, and modern movements. You know, modern that in favor of plainness, clarity, and modest irony, and that reject romantic. Các bạn nhớ là qua cái thời này á, thì nó lại muốn hình tượng hơn, nó lại muốn cái gì đó nó plain hơn, có nghĩa là nó simple, nó clarified hơn, nó modest hơn là cái thời của Victorian với lại Romantic. Victorian là trên cái này đúng không? Rồi trên cái Victorian nó sẽ có Romantic. Thì trong cái thằng Romantic và Victorian thì nó sẽ nghiêng về là cái gì đó nó abstract hơn. Ok, còn qua đây thì nó sẽ more concrete. Bạn cứ nhớ tới những cái key idea đó là được ha. Còn về cái prose thì mình có 4 cái trend như thế này. Thứ nhất là mình có imperialist, có nghĩa là support the idea of expansion of imperialism. Progressive realistic trend là display the contrast between the working class and upper class. Decadent, okay, decadent, you can see the description here. They show the pessimism, lonely individualism, and sympathy toward human. Trường phái suy đồi. Ha, bạn sẽ thấy cái sự tiêu cực ở đây, bạn sẽ thấy cái người ta rất là gì lonely, ha, sympathy toward human, trường thái suy đồi là như vậy ha. Rồi, suy đồi thôi nha, đừng bỏ đạo đức gì vô nha, trường thái suy đồi ha. Tại vì sao mà nó như vậy? Tại vì bạn sẽ biết qua cái thời 20 thì nó sẽ có, sau cái thời này là sau chiến tranh thế giới thứ nhất đúng không, thì Victoria là died đúng không, và Anh không còn là một cái nước mà mạnh nữa đúng không. Bạn nhớ trong cái thời Victoria, thì cái gì the sun never sets upon it, thì cái thời golden age của England là Victoria. Bây giờ nó đã qua cái thời đó rồi, và nó có một cái gap rất là lớn giữa the poor and the rich. Được chưa? Có một cái gap lớn như the poor and the rich. Đó là lý do tại sao mà nó có những cái trend này, nó có những cái trend imperialist, progressive đúng không, contrast between working class and upper class, decadent và socialist realistic là the idea of violence revolution to change social order. Thì bạn cứ hiểu là
cái văn học nó chính là cái reflection của cái society, cho nên đó là lý do tại sao cô mới để một cái cột là historical background và cái cột là literature, tại vì nó sẽ phản ánh tại sao mình lại có những cái tính chất đó trong cái literature. Thì sorry các bạn là tại vì bạn chưa có học văn hóa cho nên là những cái này nó hơi lạ thiệt, cho nên là nếu mà các bạn muốn thì cô sẽ gửi cho các bạn cái slide này để bạn về bạn nghiên cứu, bạn suy nghĩ này kia các kiểu ha. Nhưng mà cô nói là cô vẫn không có yêu cầu các bạn học thuộc, cho nên là bạn không có cần phải là quá panic hay là quá cautious về cái chuyện này đâu. At least là sau cái buổi này bạn biết được là có bao nhiêu giai đoạn ta, how many, chứ không có tính tới 21st, how many periods are there các bạn? Seven. Okay, from the Old English to the medieval, and after that you have the 17, 18, bạn sẽ có Romantic, bạn sẽ có Victorian, bạn sẽ có 20th century. Và mỗi cái giai đoạn khác nhau thì nó sẽ có những cái gọi là cái significant literature items, okay, hoặc là những cái aspect of literature nó sẽ phát triển theo cái kiểu khác nhau ha. Rồi, okay, so far so good. Thì các bạn 20th century period nó sẽ có những cái terms như sau. Modernism, okay, a search to explain mankind's place in the modern world. Logopere là occur when different layers or levels of vocabulary are mixed in the text. Okay, logopere. Đó là cái term đó các bạn. Bloomberry's group, that is a group of intellectuals, critics and artists. Ha, thì những cái người này là những cái tầng lớp trí thức, hiểu không các bạn? Thì thí dụ như sau này mà bạn đọc cái tác phẩm hay là bạn đọc một cái bài đọc mà nó có cái chữ Bloomsbury thì bạn hiểu đó là tầng lớp trí thức, group of intellectuals, critics and artists. Okay, yes. That is the end of the lesson today, and to help you remind what you learned so far, I have some questions for you to answer. Okay. Rồi, let's wait. Nghe cô có một vài câu hỏi, vài câu hỏi nhẹ nhẹ thôi các bạn ơi, không có gì khó hết. Let's wait. Okay. Let's wait for me. Okay, give me some seconds. All right. Oh, where's my quiz? Where's my quiz? Oh my God, where is that? Okay. Let's wait for me, everyone. Let's wait. Chờ cô chút xíu đi. Cô lỡ để đáp án vô rồi. So I need to delete the answers before I ask you. Okay. Thì các bạn á, khi mà bạn thấy cái câu hỏi này thì bạn nên note lại ha, tại vì đó là những cái chính mà cô muốn các bạn nhớ ha. Thôi cô sẽ bỏ những cái liên quan về lý thuyết ha các bạn. Cô sẽ bỏ những cái liên quan về lý thuyết đi. Lý thuyết về lịch sử thì cô sẽ bỏ bớt cho các bạn ha. All right. Sorry. Okay, so this one should be number 5 instead. Okay. Oh yes, this one. Sorry for letting you wait. Okay. Okay. Yes, all right. So far I have 7 questions for you guys to answer. Rồi. Cô sẽ show cho các bạn những cái câu hỏi này ha, và bạn nào biết câu trả lời you can volunteer for your bonus. Okay. Rồi. Nếu bạn nào biết câu trả lời thì bạn có thể click raise hands to answer and you can have the bonus. Okay. Number 1, who is Beowulf? Number 2, what is the term used to describe the cultural and literacy movement through the Western Europe in the 14th and 15th century? What is the difference between metaphysical and neoclassical in the 17th century? What is the code used to describe the literature and the Restoration and 18th century period? Difference between two generations of romantics. Okay, the conservative and the progressive. What is the term to criticize the society and social evils in Victorian period? And the last one, who belonged to Bloomsbury groups? Rồi, bạn nào trả lời number 1? Number 1 is the easiest one. Me. Okay, then who is Beowulf? Beowulf is a hero, Yes. and he
he saved the country and he helped the king to attack the monster. Yeah, the monster. That is the creature. Do you remember the name of the creature? The name of the creature. Do you remember? Crandall. No. Okay, his name is Crandall. Crandall. Yes. So let me take a note here. You have a bonus. Okay, because I haven't got a class list, so I cannot set up the virtual class, but don't worry, next time when we meet, you have the virtual class and you can see how many bonus have you got so far. Number 2. Me, who is me? I'm sorry. I'm Khánh and I want to answer this question. Yes. Okay, so the common term used to describe the future movement through Western Europe in the 14th and 15th century is humanism. Humanism. So what does it mean by humanism, Lynn? It's like it was no longer inspired by Christian, but instead they wanted to show the what is the source? What is the source value of the word in this humanism? So the source of humanism is from the Greek and Roman study. No, I mean, what do people believe in this term? I mean, in this humanism. They believe that the value of the man. Yeah, okay, that's just that. Okay, the source value of the word comes from human being. Okay, not from the Jesus, not from anybody else or angels or anybody else, just from themselves. Okay, thank you, Khánh Linh. And next one, what is the difference between metaphysical and neoclassical? I can answer that question. My name is Nga. Yeah. Okay. So the difference between metaphysical and neoclassical poetry is that when we talk about metaphysical poetry, we talk about something far-fetched from our ordinary life, and that it can hardly be described by only words. They focus on the images and metaphors instead, right? Yes. How about neoclassical? Neoclassical poetry is something in opposite. It is constrained in the language itself. Yes, and it focuses on the precision and the brevity. Okay, yeah, that's good. Yeah, you deserve your bonus. And the next one, what is the quote used to describe the literature in the Restoration in the 18th century? Me. Okay. Me, who is me? Okay, lady first. Let's go first. Yeah. For the fourth question, the quote is from the head, not from the heart. Excellent. Yes, that means logical and rational, focus on it rather than irrational. Okay. Yeah, that is the excellent answer. Thank you, Phụng. How about the man? Our man, the one followed. Phụng, what's your name? I'm Hilong, and I think I could not answer the question number 5 because I don't remember it. Oh, you don't remember? Hey, just look at the term itself, conservative and progressive. Conservative, that you just want to look backwards in time. Understand? You look backwards in time and you respect the values of feudalism, of feudal system. Understand? Bạn có nhớ là hồi khoảng trong cái medieval period thì cái thời đại lúc đó là phong kiến. Ok, phong kiến La Mã. Thì cái conservative trend này nó lại quay ngược lại, nó respect những cái value của feudal system. Nhưng mà progressive là ngược lại. Bạn biết cái chữ progress là nó tiến tới, đúng không? Nó sẽ care more, pay attention to the present, respect the present. So they are the two opposites. Được không? Hỷ Long, okay? Yes. Are you Hoan Hỷ now, Hỷ Long? Yes. Okay, so thank you, Long. Number 6, who can answer? What is a term to criticize society and social evils in Victorian period? Me. Me, yeah, Nhàn. Ok, Nhàn.
Yes, the term to describe this trend is critical socialism. Socialism? So what is socialism about? What is socialism about? Can you be more specific? Socialism is about the society, social life in this period. Okay, anyway, yeah, I respect your efforts. But don't worry, I'm gonna share you guys the answers later, okay? Because I need somebody to help me with number 7. Who belong to the Bloomsbury group? Oh my god, this one is the easiest one ever. Number 7. Me. Sang, are you volunteer? Yeah. Sang, let's go. Okay, so the Bloomsbury group is a group of writers, intellectuals, and artists. Okay. And artists. Yeah, they are the ones who intellect. Okay, who intellect, just like they are able to create literature work, artists, critics. So they belong to the Bloomsbury group. Okay, so now I'm gonna share with you guys the answer. Okay, actually, yeah, you right, but just a part, because we don't have socialism, we have social criticism. Nhàn ơi, em đúng một xíu à, nó có chữ social nhưng mà nó không phải là socialism, mình không có cái trend là như vậy cả, mình có gọi là social criticism thì đúng, hiểu không? Nhàn em ổn không? Em có ổn? Okay, so let's look at this. You can see the answer to the questions I asked you. Okay, but some are too complicated. I don't want to challenge you, so I'll skip them. So Beowulf is a brave guy from southern Sweden, and he helped the king of the Danes, Thorgar. Okay, who said the Magna Carta? If you study culture with me, you definitely know this. But okay, because you haven't learned, so I'll skip this one. And Renaissance experience in the Elizabethan period. We call Renaissance. Phục hưng đó các bạn, Renaissance là phục hưng đó. But I'll skip this one. All right, so in the humanism in the 14th and 15th century. Sorry các bạn, sorry. Sorry các bạn, cô có đơn Shopee nhưng mà cô không xuống đâu, cô vẫn ở đây với các bạn. Alright, number 4, humanism. With this one, they believe that the source of value from the man. Okay, man supplies true message of value. Thì các bạn, trước khi cái trend này nó có thì người ta không có nghĩ là cái value of the word là nó belong to the human beings. Hiểu không? Họ sẽ tin tưởng vào Chúa, họ sẽ tin tưởng vào những cái đấng gì đó xa xôi lắm. Hiểu không các bạn? Đó, nhưng mà tới cái thời mà 14, 15 rồi thì lại có cái trend mà nó significant trong cái century này, đó là humanism. Được chưa? Rồi, the difference between this one, Nga had told you already. Okay, metaphysical, they will talk about poet, lack of feeling, their learning and surprising range of images and comparison they use. Tức là meta, khi mà bạn nói cái gì siêu siêu á, đúng không? Siêu là nó, super là nó difficult to touch, và cái metaphysical này là một chủ nghĩa siêu hình, mà khi bạn nói siêu hình đó là nó chắc chắn nó sẽ rất là abstract. Ok, tuy nhiên ngược lại với meta thì mình sẽ có neoclassical ha, nó classical thì nó chỉ gói gọn trong cái phạm vi ngôn ngữ thôi, có thể là nó sẽ gọi là play games với lại cái rhyming, nó sẽ play cái words, chơi chữ, chơi vần, chơi âm, nhưng mà nó không có chơi cái khác nha các bạn, nó chơi cái trong ngôn ngữ thôi. Ok, thì sẽ là neoclassical. Còn cái metaphysical thì nó vượt ra, nó beyond cái language luôn nha. Cho nên là bạn nào mà có cái tâm hồn mà bay bổng và cảm thấy là mình có thể hình dung được nhiều thứ từ cái ngôn ngữ đó, thì bạn đang sở hữu một cái năng lực, đó là bạn có thể hiểu được cái metaphysical poetry. Được chưa? Ha, vậy đó là cái sự khác nhau giữa metaphysical và neoclassical. Rồi, cái what is the code này mình đã giải thích rồi ha. Conservative và progressive ha. Mình sẽ có là
conservative nào như vậy, cô nói là họ sẽ toward cái feudal past and medieval, hiểu không? Cái thời này họ lại quay ngược lại lúc trước, quay lại cái thời medieval với lại cái thời mà Old English luôn á nha. Rồi progressive là little interest in the past nhưng mà mindful of the present. Ok, và cái này thì để criticize society và social evils in Victorian thì mình có một cái trend khác, đó là critical socialism. Ok, chủ nghĩa phê phán ha. Chủ nghĩa phê phán về những cái bất công trong xã hội. Thực ra thì văn học Việt Nam nó cũng có, mà cô nghĩ văn học nào nó cũng có cái này hết ha. Rồi cái new polar about thì các bạn chưa có học văn hóa cho nên mình có thể skip cái này ha. Cô cũng không có muốn là làm cho các bạn confuse hơn nữa. Và cuối cùng đó là who belong to Bloomsbury Group. Ok, thì như bạn Sang nói thì đó là intellectuals, critics và artists, là những người mà có học thức thì mình sẽ gọi là Bloomsbury Group. Ok, thì các bạn có muốn cô gửi cái file cái gì ta, cái PowerPoint không? Muốn không? Có ạ. Hay là em cảm thấy là rồi xong rồi thôi, cảm thấy là quá mệt mỏi rồi, không muốn lấy nữa. Ok, rồi cô sẽ gửi cái link trong cái chat box ha. Just wait for me a bit. Ha, thì cô không có muốn tạo áp lực cho các bạn đâu. Cô nói rất là nhiều lần là không cần học thuộc, chỉ là cô gửi cho các bạn for your preference thôi. Để nếu là bạn cảm thấy là bạn thích tìm hiểu về lịch sử văn học thì bạn có thể mở lại cái slide của cô bạn xem ha. Và trong sách cũng có, chỉ là trong cái slide cô rút gọn lại, cô summarize, cô chỉ đã bỏ những cái thật sự là nó highlighted cho các bạn nắm thôi, được chưa? Và các bạn có chụp lại cái file Word của cô chưa vậy? Đây là những cái key ha. Sorry các bạn. Sorry. Okay. Is it big enough for you guys? Rồi, okay, this one. Rồi các bạn chụp đi. Is it okay? You can take a screenshot of this. Okay. Đó, thì nãy giờ là cô muốn các bạn tự làm research để làm gì? Tại vì khi mà mình làm research thì mình sẽ nhớ cái thông tin tốt hơn. Rồi sau đó cô go through cái theory và các bạn chia sẻ với nhau, và cuối cùng mình đã wrap up lại với một cái quiz như thế này. Thì cô chốt lại là chỉ cần nhớ những cái trong cái quiz thôi. Ha, là mình at least là mình đã đạt được cái yêu cầu của bài học hôm nay rồi. Nha. Is it okay, everyone? Hello. Dạ ok cô. Ok, hello from the other side. Ok, như vậy so far là mình đã xong cái bài hôm nay, và cái bài hôm nay là cái bài duy nhất mà cô cảm thấy là nó nhiều lý thuyết á. Còn mấy bữa còn lại là vừa học vừa chơi các bạn ha, mình không cần phải căng thẳng đâu, mình vừa học mình để tâm hồn mình bay bổng trên trời đó thì mình mới hiểu được bài nha, còn ngồi trong lớp là không hiểu được đâu ha. Thì hôm mình còn thứ mấy nữa các bạn, tại vì cái lịch của mình nó hơi kỳ đúng không, không phải lúc nào cũng học thứ tư, phải không? Đây, văn học Anh là hôm nay ngày 6 tháng ok, the 6th of October. Thứ hai tuần sau có ca cô. Ủa, thứ hai tuần sau. Ủa khoan. Ủa, thứ hai hả mấy bạn? Dạ. Thứ hai tiết 1-2 là mấy giờ ta? 6:40. Vậy là cô nhầm lịch rồi. Để cô check lại ha. Ok, thì có gì cô sẽ báo cho bạn Linh ha, rồi bạn Linh sẽ thông báo lại, tại vì hình như lúc trước là nó không có bữa thứ hai. Ok, có gì cô sẽ báo lại các bạn ha. Ok. Yeah. So that is the end of our lesson. Hả? Em đâu có gì đâu cô. Cô Hả? cái cuốn Bible Yes. cô là nó trong thời kỳ nào vậy cô? Bible hả? Thật ra là cái đó là cô không có là cô không có làm research về cái đó. Bible là cuốn nào em? Kinh Thánh hả cô? Kinh Thánh hả? Thì cô thấy là trong cái nãy giờ mình đọc là nó không có cover cái đó. Em có thể gửi cho cô cái cuốn đó được không? Nha. Dạ không, ý là em hỏi thôi, tại vì em thấy cuốn Bible nó nổi thì em không biết là nó ở trong thời kỳ này. Em có search nhưng mà em cũng không thấy nó ghi. Rồi cái đó để cô research lại and I will tell you next time. Okay? Bible. Yes. Cô nghĩ là nó sẽ trước cái medieval, nó sẽ từ cái medieval trở lại. Dạ.
Ok, với lại mình sao biết không, với lại cái thời đó là cái thời mà công giáo đúng không, cho nên có thể nó sẽ là từ cái medieval trở lại đó, cái thời mà mình có church đúng không, thì sẽ trước cái thời mà War of Roses, cô đoán là vậy ha, nhưng mà cô sẽ confirm với bạn next time. Ok, so if you have no question, bye bye, see you next time. Cô sẽ confirm lại nha. Ok, bye bye.